Cô chào các em, chào mừng các em đã đến với kênh Lớp Cô Giang. Video hôm nay chúng ta sẽ làm quen với chữ ngờ đơn. Cô giới thiệu với các em, đây là chữ ngờ đơn. Chữ ngờ đơn được ghép bởi hai con chữ N đứng trước, con chữ G đơn đứng sau. Và chúng ta sẽ phát âm là ngờ. Các em hãy đọc theo cô nào. Ngờ, ngờ, ngờ. Bây giờ chúng ta sẽ tìm một số từ ngữ có tiếng chứa chữ ngờ đơn nhé các em. Ví dụ tiếp theo, ngờ ớt ngót nặng ngọt, ngọt. Ngờ ớt ngót nặng ngọt, ngọt. Ngờ ớt ngót nặng ngọt, ngọt. Ngờ ao ngao huyền ngào, ngào. Ngờ ao ngao huyền ngào, ngào. Ngờ ao ngao huyền ngào, ngào. Tương ứng cô có từ ngọt ngào. Ví dụ tiếp theo, ngờ anh nhanh, nhanh. Ngờ anh nhanh, nhanh. Ngờ anh nhanh, nhanh. Tương ứng với tiếng nhanh, cô có từ nhanh nắp. Nhanh bàn. Nhanh cách. Ngờ ân ngân sắc ngấn, ngấn. Tương ứng với tiếng ngấn, cô có từ ngấn cổ. Ví dụ tiếp theo, ngờ ao ngo sắc ngó, ngó. Ngờ ao ngo sắc ngó, ngó. Ngờ ao ngo sắc ngó, ngó. Tương ứng với tiếng ngó, cô có từ ngó sen. Nhìn ngó. Ví dụ tiếp theo, ngờ o ngo hỏi ngõ, ngõ. Ngờ o ngo hỏi ngõ, ngõ. Ngờ o ngo hỏi ngõ, ngõ. Tương ứng với tiếng ngõ, cô có từ ngõ lời. Ví dụ tiếp theo, ngờ o ngo ngã ngõ, ngõ. Ngờ o ngo ngã ngõ, ngõ. Ngờ o ngo ngã ngõ, ngõ. Tương ứng với tiếng ngõ, cô có từ ngõ phố. Ví dụ tiếp theo, ngờ ăn ngon, ngon. Ngờ ăn ngon, ngon. Ngờ ăn ngon, ngon. Tương ứng với tiếng ngon, cô có từ ngon miệng. Ví dụ tiếp theo, ngờ anh nhanh sắc ngắn, ngắn. Ngờ anh nhanh sắc ngắn, ngắn. Ngờ anh nhanh sắc ngắn, ngắn. Tương ứng với tiếng ngắn, cô có từ ngắn gọn. Ví dụ tiếp theo, ngờ ân ngân, ngân. Ngờ ân ngân, ngân. Ngờ ân ngân, ngân. Tương ứng với tiếng ngân, cô có từ ngân hàng. Ví dụ tiếp theo, ngờ ân ngân sắc ngấn, ngấn. Ngờ ân ngân sắc ngấn, ngấn. Ngờ a nga, nga. Ngờ a nga, nga. Ngờ a nga, nga.
Tương ứng với tiếng Nga, cô có từ Hằng Nga. Ví dụ tiếp theo. Ngờ A Nga huyền ngà, ngà. Ngờ A Nga huyền ngà, ngà. Ngờ A Nga huyền ngà, ngà. Tương ứng với tiếng ngà, cô có từ ngà voi. Ví dụ tiếp theo. Ngờ A Nga ngã ngã, ngã. Ngờ A Nga ngã ngã, ngã. Ngờ A Nga ngã ngã, ngã. Tương ứng với tiếng ngã, cô có từ ngã ba. Vấp ngã. Ví dụ tiếp theo. Ngờ An ngan, ngan. Ngờ An ngan, ngan. Ngờ An ngan, ngan. Tương ứng với tiếng ngan, cô có từ con ngan. Ví dụ tiếp theo. Ngờ An ngan sắc ngán, ngán. Ngờ An ngan sắc ngán, ngán. Ngờ An ngan sắc ngán, ngán. Ngờ Âm ngâm hỏi ngẫm, ngẫm. Ngờ Âm ngâm hỏi ngẫm, ngẫm. Ngờ Âm ngâm hỏi ngẫm, ngẫm. Cô có từ ngán ngẫm. Ví dụ tiếp theo. Ngờ Át ngát sắc ngát, ngát. Ngờ Át ngát sắc ngát, ngát. Ngờ Át ngát sắc ngát, ngát. Tương ứng với tiếng ngát, cô có từ bát ngát. Ngát hương. Ví dụ tiếp theo. Ngờ Át ngát sắc ngát, ngát. Ngờ Át ngát sắc ngát, ngát. Ngờ Át ngát sắc ngát, ngát. Tương ứng với tiếng ngát, cô có từ ngơ ngác. Ví dụ tiếp theo. Ngờ Át ngát nặng ngạt, ngạt. Ngờ Át ngát nặng ngạt, ngạt. Ngờ Át ngát nặng ngạt, ngạt. Tương ứng với tiếng ngạt, cô có từ ngạc nhiên. Ví dụ tiếp theo. Ngờ Át ngát nặng ngạt, ngạt. Ngờ Át ngát nặng ngạt, ngạt. Ngờ Át ngát nặng ngạt, ngạt. Tương ứng với tiếng ngạt, cô có từ ngạt thở. Ví dụ tiếp theo. Ngờ Ai ngai hỏi ngãi, ngãi. Ngờ Ai ngai hỏi ngãi, ngãi. Ngờ Ai ngai hỏi ngãi, ngãi. Tương ứng với tiếng ngãi, cô có từ ngãi cứu. Ví dụ tiếp theo. Ngờ Ai ngai sắc ngáy, ngáy. Ngờ Ai ngai sắc ngáy, ngáy. Ngờ Ai ngai sắc ngáy, ngáy. Ngờ U ngu hỏi ngủ, ngủ. Ngờ U ngu hỏi ngủ, ngủ. Ngờ U ngu hỏi ngủ, ngủ. Tương ứng cô có từ ngáy ngủ.
Ví dụ tiếp theo. Ngờ on ngon sắc ngón. Ngón. Ngờ on ngon sắc ngón. Ngón. Ngờ on ngon sắc ngón. Ngón. Tương ứng với tiếng ngón, cô có từ ngón tay, ngón chân. Ví dụ tiếp theo. Ngờ on ngon nặng ngọn. Ngọn. Ngờ on ngon nặng ngọn. Ngọn. Ngờ on ngon nặng ngọn. Ngọn. Tương ứng với tiếng ngọn, cô có từ ngọn núi, ngọn lửa. Ví dụ tiếp theo. Ngờ ớt ngót sắc ngót. Ngót. Ngờ ớt ngót sắc ngót. Ngót. Ngờ ớt ngót sắc ngót. Ngót. Tương ứng với tiếng ngót, cô có từ rau ngót. Ví dụ tiếp theo. Ngờ ớt ngót nặng ngọt. Ngọt. Ngờ ớt ngót nặng ngọt. Ngọt. Ngờ ớt ngót nặng ngọt. Ngọt. Tương ứng với tiếng ngọt, cô có từ ngọt liệm. Ví dụ tiếp theo. Ngờ oi ngoi sắc ngói. Ngói. Tương ứng với tiếng ngói, cô có từ mái ngói. Ví dụ tiếp theo. Ngờ ông ngông ngã ngỗng. Ngỗng. Ngờ ông ngông ngã ngỗng. Ngỗng. Ngờ ông ngông ngã ngỗng. Ngỗng. Tương ứng với tiếng ngỗng, cô có từ con ngỗng. Ví dụ tiếp theo. Ngờ ôi ngôi huyền ngồi. Ngồi. Ngờ ôi ngôi huyền ngồi. Ngồi. Ngờ ôi ngôi huyền ngồi. Ngồi. Tương ứng với tiếng ngồi, cô có từ ngồi xổm. Ví dụ tiếp theo. Ngờ ơi ngơi huyền ngời. Ngời. Ngờ ơi ngơi huyền ngời. Ngời. Ngờ ơi ngơi huyền ngời. Ngời. Tương ứng với tiếng ngời, cô có từ rạng ngời. Ví dụ tiếp theo. Ngờ u ngu hỏi ngủ. Ngủ. Ngờ u ngu hỏi ngủ. Ngủ. Ngờ u ngu hỏi ngủ. Ngủ. Tương ứng với tiếng ngủ, cô có từ ngủ ngon. Ví dụ tiếp theo. Ngờ ư ngư. Ngư. Ngờ ư ngư. Ngư. Ngờ ư ngư, ngư. Tương ứng với tiếng ngư, cô có từ ngư dân. Ví dụ tiếp theo. Ngờ ư ngư ngã ngữ, ngữ. Ngờ ư ngư ngã ngữ, ngữ. Ngờ ư ngư ngã ngữ, ngữ. Tương ứng với tiếng ngữ, cô có từ ngữ pháp. Ngữ văn. Từ ngữ. Bài học của chúng ta đến đây là hết. Cô hẹn gặp lại các em ở các bài học sau nhé.